with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thắng tình, vì thứ pháp hội cấp nhập thiết chúng sanh. Tịnh duyên diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đau lạc, thất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Sucedo Ye Arahudi San Miao San Po Tos Ye. Nam mô Tát Đắc Tha Toya Daya La Ha De Tam Miao Tam Bo Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, O Good No Advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，沙弥各位上智师阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, hòa thượng Tiên Hóa, thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Good evening, everyone. Today is the 16th of December. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. It's about 8:30 at night on Sunday night. This is a special session. We appreciate your staying up late to listen because we're in the midst. We just started our first full day of the Chan Chi. Ngày hôm nay chúng ta giảng kinh hơi trễ, bắt đầu hơi trễ, 8:30 giảng kinh. Tại vì đây là ngày thứ nhì, ngày đầu tiên, bắt đầu cả ngày tu cả ngày cái thiền thất, thành ra sẽ giảng 2 giờ như thường lệ. All right. I don't know about you, but I'm a little bit sore too. Không biết cái vì sao như thầy cũng hơi ê ẩm thì. I don't remember becoming this sore so quickly on the first day of the Chan Chi. Thầy không ngờ là năm nay tu thiền thất mà cái bị ê ẩm nó sớm như vậy. It means that cái người mà ê ẩm như vậy, it means that good things are happening. Có nghĩa là cái chuyện nó đang tốt. Because your body is breaking down, and therefore the pain and the aches and the suffering, meaning that the discomfort means that
is being addressed, is being worked on. Thành ra khi mà cái đó là một cái hiện tượng tốt, tại vì nó có nghĩa là cái thân thể chúng ta nó đang chết. Thành ra cái ê ẩm, cái đau đớn, cái khó chịu đó là cái khí nó đang thốc lại để nó chữa, nó điều trị mấy cái chứng đó. And that's why this occasion is really auspicious, a very, very special occasion, because this is a time where we shut down and we take care of our health. Thành ra đây là một cái truyền thống mình sẽ bắt đầu làm, chùa chúng ta sẽ bắt đầu làm. Cuối năm làm việc cả năm rồi, thì mình sẽ ngừng lại và mình chỉ đóng cửa lại chùa lại, mình tu để mình điều trị lại, lấy lại cái thăng bằng. And not only that, that's only the first part. The second part is that it's going to help us open our wisdom. Mà chuyện quan trọng hơn nữa, cái cơ hội này sẽ giúp chúng ta khai mở cái trí huệ. Why does it open up our wisdom? Tại sao nó khai mở trí huệ? It opens up our wisdom because it enables us to, first of all, see our attachments. Tại sao nó khai mở trí huệ? Tại vì nó giúp chúng ta thấy được những cái chấp trước. Okay. The Chan school is Chan school that is known for the most direct way to see your nature. Cái thiền tông đó là cái tông mà nổi tiếng, cái danh của thiền tông là nổi tiếng đó, là cái trường mà dạy cái phương pháp để mà kiến cái tánh một cách trực tiếp nhất. So, see the nature, chiên sinh, chiên lý的性. And what is meant by seeing the nature? Thành kiến tánh là cái gì? Does anyone has any ideas? Yes? What does it mean seeing your nature? Kiến tánh là cái gì? No one knows. Everyone is sleepy and tired. Mỗi ai cũng đều mệt mỏi mà cũng buồn ngủ nữa. Yes. I don't know about seeing nature, but I just feel the pain. You don't know about seeing the nature, but she says that I only feel the pain. That is seeing your nature, isn't it? Don't you think? Your nature in pain. Thầy nói, có người nói là tôi không biết, con không biết là cái tính là cái gì, nên con chỉ biết là con đang bị đau. Thì thầy hỏi không phải là cái tính mình đang bị đau hả? You're seeing your nature in pain, your nature in distress, isn't it? Đâu hiểu không? Okay. And what does it do when your nature is in pain, in distress? Khi mà cái tâm mình nó bị đau và nó bị khổ não đó, thì chuyện gì xảy ra? What happens to your nature, Hasana? We quickly give up. Cô trả lời. Not just you. Just you. I quickly give up, she says. And she says her neighbor sits for 24 hours, so she doesn't give up. Cô nói là chân mà đau quá, người nó đau quá thì cô bỏ cuộc. Because? Why is that? Why do you give up? Tại sao mình bỏ cuộc? Let me rephrase the question.
What are those people? There's some people who don't give up. Why is that? Có một số người họ không có bỏ cuộc. Tại sao như vậy? There's some people who hear that you meditate for between 3 in the morning until midnight. And they all know there's going to involve a lot of pain and suffering. And the temple is very, very cold. Có những người nghe nói là ngồi thiền từ 3 giờ sáng cho tới 12 giờ đêm. Rồi cái chùa nó lạnh ngắt nữa, không có máy sưởi nữa. Có ngày mình chưa bật máy sưởi nữa. Thì người ta sợ không dám tới. Coi nghe. Yeah. Mình không bỏ cuộc, mình phải chiến đấu với nó. He says, I don't give up and I want to fight. Let me tell you why you don't give up. And why you fight. Nói quý vị biết tại sao quý vị không có bỏ cuộc, mà quý vị chiến đấu nó, chinh phục nó, cố ý chinh phục nó. It's because we're on slide, by the way, 418. Because you have good roots. Lý do quý vị mà không bỏ cuộc là quý vị có cái thiền căn. You have great blessings. Quý vị có phước báo. Okay? This is why this Chanchi is known by the patriarchs as the place where the Buddhas are selected. Bởi vậy, những cái tổ sư mới gọi cái thiền thất này là cái chốn mà Phật sẽ được tuyển chọn. Buddhas are the people who are extremely, extremely blessed. Phật là những cái người mà có phước báo cực kỳ lớn lao. Okay. The reason that you keep going, and Shana is very tough because before she came to the Chanchi and she barely can sit for how long now? 25 minutes? 20 minutes. 20 minutes. Each sit of hours is 1 hour. Cái cô này là cô một ngày cô mới bắt đầu thiền thôi, một ngày là cô ngồi được 20 phút là nhiều. Mà mỗi cái thời khóa của mình là ngồi 1 tiếng đồng hồ. And the fact that you dare show up and participate in 1 hour sits every single time, that shows you are not afraid. Dám tới tham dự, mà biết mỗi lần như vậy ngồi 1 tiếng đồng hồ là không sợ là rõ ràng, không biết sợ là người có thiền căn. Okay, yes. Does it count as an hour or 1 hour when I want to focus the first time during the period? You do what you can. Okay. You can. But the fact that I remember the difference, I went to the CDTB when I first started. I was able to sit for 2-3 hours before I went there for my first Chanchi. Thầy nhớ lúc mà thầy tự luyện thiền ở nhà, thầy có thể ngồi được 2-3 tiếng đồng hồ một mình rồi. I was able to sit for 2 or 3 hours on my own at home. And then I said, well, I think I'm ready to go to participate. See, unlike you, I waited until I was able to sit for 2 hours. And I said, now it's time to go show off. Thầy nhớ lúc còn trẻ đó, cách đây lâu lắm đó, là ngồi liền được 2 tiếng đồng hồ, 3 tiếng đồng hồ rồi thì mình nói bây giờ mình có sức để mình đi tham dự cái thiền thất, mình không sợ nữa. Tại mới tới dự cái thiền thất. But I was pretty smart. I only chose a 3-day introduction Chanchi. Thì thầy khôn đó, thầy chỉ chọn 3 cái ngày thiền thất thôi. For beginners, 3 days, cho người mới bắt đầu. And
It's not really a beginner's chanchi because it's the same full schedule. You start from 3 until midnight. Thiệt ra gọi là bắt đầu bắt đầu thiền thất cho bắt đầu, thiệt ra chả phải bắt đầu, tại vì nó cũng bắt đầu như vậy, cũng làm từ 3 giờ sáng cho tới 12 giờ đêm. And my late father was there with me. Thầy Ân Hiển thì cũng tới nữa. And he sit next to the monks. Thầy ngồi bên cạnh mấy ông sư. And then I chose to sit away from him. I said, no, I don't want to sit with you. Because I knew I could sit a lot longer than he could. Đó, thầy thì biết là thầy ngồi lâu hơn thầy Ân Hiển. Thầy nói thôi, con không ngồi với thầy đâu, con ngồi riêng. And I chose to hit myself and sit in the back next to a guy who is an office worker from Malaysia. Thầy chọn ngồi bên cạnh một cái ông làm trong văn phòng đó, ông tròn tròn, ông từ Malaysia. And we would sit together, and in about 10 minutes, ngồi khoảng những 10 phút, he begins to moan and groan. 10 phút là ông bắt đầu là rên rỉ. And then in about 11 minutes exactly, he would stretch his legs and go. 11 phút là duỗi chân ra, vỗ chân ra. And then he leans back like this. And he looks around. Okay? And that's what he does every single hour. He work a little bit and then, oh, it hurts so much. And he stretches his legs and leans back and looks at everyone the whole hour. Okay? Yeah, and then he goes back and he crosses his legs for a few minutes and he leans back, and then that's what he does. Okay? That's what he meditated. And at that point, you'll be proud of me, Shana. At that point, I chose to not unbuckle my legs. And I would sit for every single hour without unbuckling. It hurt like hell. And you know what? There's one thing that I'm telling you, that how crazy I was when I was younger. We were sitting on those tatamis. Hồi đó là cái ông Malaya đó, cứ 10 phút là ông duỗi chân ra, ông đau, ông nhăn mặt cũng đau. Xong rồi ông ưỡn cái lưng ra, chống tay, xong nhìn lui nhìn tới coi thử người ta ngồi thầy thiền là sao. Cái giờ ông làm như vậy á. Còn thầy thì hồi đó ngồi cái tấm thảm của Nhật đó, tấm thảm mà Vạn Thành có đó, trong mấy cái thiền đường đó, thì ngồi đó, thầy ngồi trên cái đó mà mỗi giờ là ngồi 1 giờ chứ không có chuyện mà duỗi chân ra. I never unbuckle my legs for an entire hour. Okay. And more, better yet, I was sitting on that tatami without any cushion. Hơn nữa thầy ngồi trong cái tấm tre đó, mà không có thảm có gì hết đó, không có khăn có gì hết đó, ngồi thẳng trên đó luôn. So I was when I was younger, I would do crazy things like that. And as you can imagine, quý vị có thể tưởng tượng được, it hurt like hell. Đau vậy sợ lắm. You know where it hurts? Biết đau chỗ nào không? Can you guess where it hurts? Yes? Yes, I know. Where does it hurt? I'm sorry, what was the question? You know where it hurts? Where does it hurt? Guess. L. The waist is one suggestion. Who else? Còn cần nghĩ là đau chỗ nào? Your legs, cái chân. Yes. Còn cần nghĩ đau chỗ nào? Còn Yin says, for me it's my legs. Okay, yeah, okay. What do you think? Xian Jie, where does it hurt? The butt. The butt. Oh, because you're a man. Women don't hurt. Right?
If you sit on the tatami on the bamboo mat, Yeah. without any cushion. I always sit without a cushion. Women have different butts. No. There is no carpet. You sit it right on the sheer bamboo. Oh, okay. I wonder For 16 hours or 14 hours every day for 3 days. Ngồi trên cái tấm thảm bằng tre đó 13 tiếng đồng hồ liên tiếp một ngày. Okay, so I went to the bathroom and checked. Về đi thì vào thầy phòng tắm thầy coi. It's all black and blue. I could handle after 3 hours of training myself. Sau khi mà ngồi được 3 tiếng đồng hồ, cái chân nó đau còn có thể chọi được. I could handle the leg pains after 3 hours of sitting at home. Okay, thì ngồi được 3 tiếng đồng hồ thì cái chân đau mình bắt đầu mình chống chọi được. But the pain from the butt being black and blue, I couldn't take it. Đều cái đó gọi là gì ha? Không. Cái bàn tọa đó, cái bàn tọa mà nó đen với tím luôn đó, nó bầm tím luôn đó, thì cái đó đau không thể tưởng tượng. You cannot imagine how painful it is. It's not the kind of pain you used to, that I was used to. Okay, so every hour is like hell. Thành ra mỗi giờ ngồi đau điên cái người luôn. 3 ngày. 3 ngày. So I sat for 3 days. And you know what? After that, I never sat on a bare tatami ever again. I have a question. Yes. What motivated you at the time to bear the pain? Was it really because you are willing to get awareness, or were you doing this more from the ego that you want to look better than others? All those things. Câu hỏi là tại sao thầy lại chịu đau như vậy? Okay. I can guess, I can tell you that my nature is to like to conquer. So I saw that the pain that's a real reason, to tell you the truth. Yeah. So, câu hỏi tại sao thầy thích ngồi chỉ trận làm cái gì? Thầy nói là cái bản tính thầy là thích chinh phục. Okay. I like to conquer my own fear of pain. Thầy thích muốn chinh phục cái sợ đau của mình. Okay? And because of that, because I put myself through those things, there aren't many things that can scare me anymore. And vì thầy chịu đựng những cái chuyện như vậy, chọn làm những cái chuyện như vậy, ít còn cái gì mà có thể làm thầy sợ nữa. Very few things left that can scare me because when you scared, you stop yourself. Cái vì biết không tại sao ít còn cái gì có thể làm cho thầy sợ nữa, tại vì khi mình sợ đó là mình tự chặn mình lại, tự ngừng lại. Khi mình nhất định không ngừng là không có gì làm mình sợ được nữa. You see, that's a beautiful part of the training. If you don't stop yourself, there's very few things that can scare you anymore. You just sit there and you take it. Ngồi đó mà chịu trận. Okay? And actually it's not true. After I learned from that experience, from realizing I was black and blue, and I was there like that for months. After that, a few years later, I was able to sit on the bare tatami without any problems.
Rồi sau này thầy vài năm sau thầy có thể ngồi trên cái thảm mà bằng tre đó, ngồi không như vậy không bị sưng nữa, không bị bầm nữa. Okay. So you learn. Your công phu increases. Ngồi như vậy công phu nó lên dễ sợ lắm. The công phu increases because it is increases proportionally to the pain you experience. Thì công phu mình nó tăng trưởng, nó tương ưng với cái đau mà mình chịu đựng. Okay? And that's why this chanti is very, very special, because this is your chance to push yourself to the limit. Nên cái pháp thiền thất này là một pháp rất là hy hữu, tại vì cái pháp là cái cơ hội để chúng ta từ đẩy lấy, từ thử thách lấy cho hết sức của mình luôn, to your limit. And if you have good roots, you will not be afraid. Nếu quý vị có cái thiền căn thì quý vị sẽ không có sợ. Okay, this goes back to slide 418. Okay, why is that considered to have good roots? Tại sao gọi là có thiền căn? It's because number one, you have faith. Tại vì quý vị thứ nhất có cái tín. You believe your teacher's instruction like I did. Giống như quý vị tin cái lời dạy của thầy quý vị, giống như lúc đầu thầy tin cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa. He says, just endure the pain. Ngài Tiến Hóa này dạy sao? Ngài nói, con chỉ cần nhẫn chịu cái đau thôi, là con sẽ hiểu. Then you understand, he said. And I did, because I believed him. Okay? Thầy làm những chuyện đó không phải là thiệt sự nó điên rồ đâu, mà thiệt ra là có cái lòng tin của cái người thầy của mình. Alright? Does it make sense to you? And these good roots here are the things that you do. The good things you do. It's called good roots. Cái thiền căn là những cái việc tốt mà quý vị làm mới gọi là thiền căn. Good root is not a material thing. Cái thiền căn không phải là một cái vật. It is good roots is actually your actions. It is how your mind is. Có người hiểu lầm cái thiền căn là cái đồ vật bên ngoài, chẳng hạn như là tiền bạc, của cải, nhà cửa. Most people are confused. That's how good roots are like you have a house, you have a lot of money, we have a car, you have airplanes and boats and islands and so on. That's not good roots. Hiểu lầm, cái đó không phải là thiện căn. Cái thiện căn, okay? From Buddhist perspective, the good roots have 11. The 11 aspects of your mind. Cái tâm quý vị nó có 11 cái khía cạnh. Nó rất là đặc biệt. Your mind has 11 aspects that are very, very special. That's why they're called root roots. Okay? Slide 419. Okay? The first, tâm 419. The first good root is faith, meaning that first and foremost is faith. Cái thiện căn đầu tiên hết là cái lòng tin. Meaning that you put faith in your teacher's instruction. Là quý vị đặt cái lòng tin vào cái lời dạy của vị thầy của mình. Just as in this Vajra Sutra, như trong cái kinh Kim Cang này, okay, Subhuti, who understands emptiness already. Ngài Tu Bồ Đề là một cái vị đã thấu hiểu được cái không. Okay? And when the Buddha explains things that
a deeper level of Mahayana principles. Rồi khi mà Đức Phật giảng những cái giáo lý thâm sâu của Đại Thừa, these are the depth, and they are way beyond Subhuti's comprehension. Đây là những cái giáo lý, những cái điều dạy mà nó ngoài cái sự khả năng hiểu biết của Ngài Tu Bồ Đề. And Subhuti stood there and he listened and he believed it. Ngài Tu Bồ Đề mặc dù nghe những cái giáo lý thâm sâu mà chưa bao giờ nghe nổi ngoài cái sức hiểu biết của mình, mà vẫn ngồi đó mà tin cái lời nói của Phật. He never have a single thought of doubt that arose during this lecture of the Vajra Sutra. Thành ra Ngài Tu Bồ Đề khi Đức Phật giảng cái kinh Kim Cang này, một cái giáo lý quá thâm sâu mà Ngài chưa hiểu nữa luôn, thì Ngài mới hoàn toàn không sinh một cái tư tưởng nghi ngờ nào cả. That's because he has the faith, good root. Tại vì Ngài có cái tín căn. If you want to cultivate Mahayana, that is the first requirement. Đây, nếu như quý vị muốn tu cái pháp môn Đại Thừa, là quý vị phải có cái thiện căn này. It is of the utmost necessity for your practice. Đó là cái thiện căn quan trọng nhất. Any questions about this? Because I know nowadays in our Dharma ending age, tại vì cái thời mạt Pháp này, I know you guys are smart, tại vì quý vị rất thông minh. You guys are educated. You folks are very well educated. Quý vị có học thức, quý vị có kinh nghiệm đời. You are experienced in life. Some of you are approaching old age. So you've seen everything, you heard everything. Có những người đã lớn tuổi, 80 rồi, gần 80, còn có vài ngày nữa, còn có vài tuần nữa 80 là thấy hết tất cả, đã nghe hết tất cả rồi. Okay? And therefore, you are so smart and so savvy, bởi vì quý vị quá thông minh, quá khéo léo, khó mà gạt quý vị. It's very difficult to fool you. Why is that? Because whatever you hear, you question it. Tại sao khó mà gạt quý vị, lừa gạt quý vị? Tại vì quý vị nghe bất cứ cái gì là quý vị đều thắc mắc ngay lập tức. Okay. Now, you cannot take the same approach to listen to Mahayana. Quý vị tu pháp môn Đại Thừa không thể làm như vậy được. Because you have to follow Subhuti's example here. Okay. Quý vị phải làm bất chấp như Ngài Tu Bồ Đề. When he listened to the sermons, to the Buddha's lecture, he took it. He accepted it without any doubt, any skepticism whatsoever. Ngài Tu Bồ Đề nghe Đức Phật giảng kinh là hoàn toàn không có một nghi ngờ gì hết. Questions about that? And that's the nature of good root. Cái đó là cái bản tính của cái thiền căn. Yes. There are places where I feel like I have, certain faith in some of the teachings or the Dharma, but then I also realize that it may be running through my intellect or my ego, because a lot of those things I can easily explain why I have faith in it. So it's still kind of on the level of my thinking mind in that case. I mean, there's some cases where you've kind of made me show that I have faith in things which make absolutely no sense to my ego, and that kind of really takes faith. But a lot of the other things which may seem hard to accept, I can still have a kind of rational context for it, so then I don't know if it still counts as faith as much. Not as much faith. But what can I do about that? Because that context is there. It's the reason that it happens is because your faith is inadequate and needs to undergo the test to make it stronger.
Faith is developed. It doesn't come naturally. Câu hỏi là nhiều khi cái ông Sa Di hỏi là nhiều khi thầy giảng gì con tin ngay lập tức, con không cần biết con tin ngay lập tức. Còn có một cái số mà cái chuyện mà thầy giảng, thầy con thì con tin một tí nhưng thì con bắt đầu con phải suy nghĩ. Thì cái đó là rõ ràng con thiếu cái lòng tin. Thì thầy nói đúng, đó tại vì mình có nói chuyện tự nhiên, có những chuyện mình không khó chấp nhận, thì có nghĩa là cái tín tâm của mình nó chưa đủ. Bởi vậy mình phải cần vuông trồng nó, cái tín tâm đó, tiếp tục vuông trồng nó. Khi mình có đủ thì tự động mình sẽ tin. Cái đó là chuyện rất thiên nhiên. Cái lòng tin á, cái tín tâm á, nó phải được vuông trồng, nhưng phải tự động nó ra như vậy. Okay? The faith root requires a lot of nurturing cultivation. Cái tín tâm á, nó cần cái sự vuông trồng, cần cái sự nuôi dưỡng. For example, there are a lot of people who listen to the Buddhas and they wouldn't believe anything he said. Có rất nhiều người nghe lời Đức Phật giảng đó, họ hoàn toàn không tin cái gì đó. They have absolutely no faith root. Họ hoàn toàn có cái tín tâm thế nào hết. Okay? They have no faith root because, typically the faith root is something like you just described. Cái tiếng căn nó như ông này mới mới mô tả nó. Okay? The first time you hear, you have doubts. Lần đầu tiên nghe, bây giờ cũng có cái lòng nghi kỳ. And then you keep on hearing about it for countless times. Nghe hoài, nghe lui nghe tới hoài đó. Okay? Then that's when you begin to believe. It takes a lot of repetition. Nó cần nghe rất nhiều lần mới bắt đầu tin được. Chứ quý vị đừng có tưởng tượng nghe một lần, đừng nghĩ nghe một lần tin được ngay đâu. Do not be fooled into thinking that you only hear it once and believe it. It doesn't work like that. Subhuti heard of this before. Ngài Tu Bồ Đề có cái tiếng căn được là tại vì Ngài đã từng nghe cái lời giảng này đã vô số kể lần rồi. He heard this explanation of the Vajra Sutra many times before, countless times before, countless lifetimes before. Ngài đã từng nghe được giảng kinh Kim Cang này vô số lần rồi, vô số tầng kiếp trước rồi. This lifetime, he happened to be practicing the Hinayana path. Kiếp này, Ngài chọn tu con đường nguyên thủy, and he reached the arhatship. Ngài đắc được A-la-hán quả. However, he still have good roots from prior lifetime. Nhưng để Ngài vẫn còn cái thiện căn từ bao nhiêu vô lượng số kiếp trước. So that's why even though the Mahayana principles that the Buddha expounded on this Vajra Sutra are so much more profound than the Hinayana teachings. Vì vậy, mặc dầu những cái giáo lý mà đại thừa mà Đức Phật giảng trong cái kinh Kim Cang này đó, nó thâm sâu không thể tưởng tượng được so với cái chiều sâu của cái bên nguyên thủy đó. He still can give rise to the good faith. Mặc dù như vậy, nghe vẫn tin như thường. Because he heard of it before. Vì đã từng nghe nhiều lần rồi. Is it clear? How else is it going to happen? Because just like all of you, you are a bunch of skeptics. You're skeptical of everything, including your teachers. Tại vì tất cả mọi người quý vị đó là đều đa nghi kỵ hết. Ngay nghi kỵ nhất là mấy ông thầy của mình đó. Especially your teachers. It says, I don't know. He doesn't seem to do anything all day. Yeah. He just sits there and meditates. That's not normal. Nói cái ông thầy sao ngồi mà thiền cả ngày. Cái chuyện nó không phải là bất thường. Sao mà tin được? Yes. Do you have faith 100% without single doubt? And when did that start?
Câu hỏi là thầy có lòng tin 100% mà không có hoàn toàn nghi kỵ, cái đó nó bắt đầu lúc nào vậy? Personally, when I read Master Srinivas's books, I never doubted any of it. Before that, you had doubts about That's the first time I read his books. I read all his books. I didn't have a single doubt for the first year. I just read and read and read and read. Lúc mà thầy đọc sách Ngài Tiến Hóa, năm đầu tiên bỏ ra một năm để đọc sách Ngài Tiến Hóa đó, thì thầy chỉ đọc thôi mà thầy hoàn toàn không có một tư tưởng nghi ngờ nào hết. Yes. What was the reason that you had no doubt when you started to read his books? How come? I was crazy, I guess. It makes no sense whatsoever because that's my first exposure to Mahayana. Did you know about who he was before you started to read? Yeah, but that, so what? Không biết tại sao nè, chỉ tin thôi, không có nghi ngờ vậy đó. All right. Each person experience is different, so you can't generalize. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. The second kind of good root is shame and remorse. Cái loại thiện căn, nhóm thiện căn thứ nhì là tàm quý. Shame and remorse. Tàm quý nghĩa là sao? Shame means that you are ashamed publicly. Tàm là bên ngoài, là cái việc biết hổ thẹn. Meaning you ashamed, you show your shame to people. Mình hổ thẹn với người khác. You don't hide it, không có giấu. Okay. When you do something wrong, you don't hide it. You admit that yes, it's wrong. Okay. Mình biết cái sai thì mình công nhận nó là sai. Đó là một cái thiện căn. Okay. And then inside, you also feel it's wrong because when people don't notice it, you still feel ashamed internally. Mặc dù không có người khác, cái quý là cái tàm là ở ngoài, quý là ở trong, thì cái tâm mình nó hổ thẹn luôn nữa. You don't need a witness, you still feel it's wrong. Okay? All right. So you're able to recognize that you are wrong and you are ashamed of it. Thành ra quý vị có thể nhận thức được rằng mình sai lầm và hổ thẹn về cái chuyện đó. In contrast, people nowadays seem to think they're not wrong, that other people are wrong, they're never wrong. Ngược lại cái thời mạt Pháp này, người ta nghĩ là coi khuynh hướng nghĩ là người khác sai, mình không có sai. This Dharma ending age, people excel at recognizing a wrong from others. Thời buổi mạt Pháp này á, người phàm phu đó nhìn cái lỗi người khác rất là hay. And they have no shame or remorse. Họ không có cái tàm quý tí nào hết. And that's why ordinary people lack good roots. Bởi vậy cái người phàm phu thiếu cái thiện căn. Okay? Because you keep on looking at others' faults. Nên cái vị cứ tiếp tục nhìn cái lỗi người khác. And blame them và trách họ. Okay? Then you lack shame and remorse. Thì cái vị thiếu cái tàm quý.
Questions? Ai thắc mắc gì không? You lack in good roots. Quý vị thiếu cái thiện căn. There is no virtue in seeing other people's faults. Nói cách khác, thấy được cái lỗi người khác hoàn toàn không có công đức gì hết. Không có công đức gì cả. No virtue at all whatsoever in seeing people's faults. Yes? Questions? Agree or disagree? Okay? Chán quậy. Okay. Now, number 4 is absence of greed. Thứ tư là không tham. This is what we're practicing during this chán chi. Cái thiền thất này đó là một cái cơ hội rất là đặc biệt để chúng ta tu cái pháp không tham. Also, no hostility, no stupidity. Không tham, không sân, không si. This year in particular, I'm teaching people to eat boiled food. Năm nay thầy bắt đầu dạy mấy thiền sinh đó, là ăn đồ luộc. So you take out the greed of flavors. Bớt cái lòng tham, cái đồ ăn ngon. Okay? That's why. Absence of hostility. Không có cái sân. Okay? Hostility, absence of hostility is that when people provoke you, when people attack you, when people wrong you, you don't get angry. Cái không có sân có nghĩa là khi mà người ta kích thích mình, kích động mình, ta chửi mắng nhiếc mình, khi người ta bất công với mình, bất công bằng với mình không có sân, không có giận. Okay? That's a good route. Because why is it a good route? It's a good route because when you're angry, you behave stupidly. You do stupid things that you regret. You say stupid things you regret later. Tại khi quý vị sân á, quý vị nói, quý vị làm những cái chuyện mà sau này quý vị hối hận. You snap at people. Mình mắng nhiếc người ta. Mình chửi bới người ta. That's because you're angry. Tại mình giận. Okay? And if you sit there and endure the leg pains, nếu quý vị ngồi đó mà chịu đựng cái đau, okay, it naturally reduces your anger fire. Quý vị nếu mà ngồi đó mà chịu đựng cái đau đó, thì tự động đó, cái lửa sân hận quý vị đó, nó sẽ bớt, nó sẽ thuyên giảm. Did you know that? That's a secret. This is why we endure the leg pains, the discomfort. Đây là cái bí mật tại sao chúng ta ngồi ta chịu đựng cái đau. Because it reduces our anger. Tại vì nó làm bớt cái lửa giận. All right? And also the absence of stupidity và cái vô tri. It's because we started by asking you what is it meant by seeing the nature. Theo cái đầu giảng, buổi giảng ngày hôm nay là hỏi kiến tánh là cái gì? Okay? To see your nature could be explained as
To become enlightened, kiến tánh có nghĩa là thấy được cái bản tính của mình được giác ngộ, gọi là kiến tánh. When you see the nature in the Chan school, that means you become enlightened. Cái kiến tánh bên cái thiền tông đó, có nghĩa là mình giác ngộ được. Okay? Alright, there's only one definition in the Chan school. You see the nature means 见性就是觉悟了嘛. Nó có nghĩa là mình giác ngộ đó. Meaning that you see your true nature. Quý vị thấy được cái bản tính chân thật của mình. Does it mean you see someone else's nature? Có nghĩa mình thấy được cái bản tính người khác là không? Không. You don't spend time looking at other people's nature. Mình không bỏ thời giờ mình nhìn tới cái bản tính người khác. We don't spend time looking at other people's faults. Mình không bỏ thời giờ nhìn tới cái lỗi người khác. We don't spend time looking at what happens to them. Mình không có nhìn tới cái chuyện gì đang xảy ra cho họ. For example, you open your spiritual eye. Quý vị mở ra được một cái thiên nhãn. You see things happening in the yin realm or the yang realm, in the heavens or the yin realm, in the ghost realm. Quý vị mở được tí mắt, quý vị mở ra thấy được cái chuyện đang xảy ra, cái cõi trời, cái cõi quỷ. And then that's what you do all day. You sit there and you watch. You say, oh my God, all these things are happening. And mình nhìn đó, mình đứng mình nhìn. This is what happens to some of Master Shen Hoa's disciples. Học trò Ngài Tiến Hóa xảy ra như vậy, mở mắt ra, cái ngồi cái Ngài đi coi cine không. That's what Master Shen Hoa says. Watching TV all day. Coi TV cả ngày. And those idiots, that's what those idiots do. They watch TV all day. It's a total waste of time. And they think they know so much. And they look back at us and they say, oh, I see the thing. Do you see them? Nó thấy được, nó quay nói, tôi thấy được cái chuyện, tôi thấy con quỷ. Thầy có thấy không? And I say, no, I don't. He said, aha, so I know, I can see more than you do. Wow, I'm so good. Nó thầy trả lời, nó thầy không thấy. Nó như vậy là con giỏi hơn thầy. Yeah, go ahead and waste your time. Con cứ coi TV, tiếp tục coi TV đi, phí thời giờ cuộc đời con đi, tiếp cuộc đời con đi. That's a presence of stupidity. Cái đó là cái sự có mặt của cái vô minh. Okay. You see the nature. Going back to the point, seeing the nature, what does it mean? Kiến tánh là cái gì? You cannot see a nature. Quý vị không thể nào thấy được cái bản tính chân thật của quý vị được. You cannot see your true nature unless you are able to see your false nature first. Quý vị không thể nào put this on your Facebook post. You cannot see your true nature unless you see your false nature first. On Twitter as well. Okay? Không thể nào thấy được cái bản tính chân thật quý vị trừ phi quý vị có thể thấy được cái bản tính giả của quý vị. Đó là cái bí mật của Đại Thừa mình. Quý vị phải thấy cái giả của mình trước, mình mới thấy được cái thật của mình. Hiểu chưa? Bởi vì mình phải ngồi thiền mới thấy được cái giả của mình. This is why we meditate. We meditate so that you see our false nature manifesting. It says, it hurts too much. That's quit. Nó nói là, cái bản tính giả mình nó nói là, đau quá rồi thôi, vô duyên nặng xẹt, mình bỏ cuộc đi. That's your false nature. It's the quitter nature. Cái bản tính nó giả mình là cái bản tính nó đòi bỏ cuộc.
The true nature would never quit. Cái bản tính thật nó không bao giờ nó bỏ cuộc hết. So Chana, you may laugh at me and say, Master, you're so stupid. Why would you sit until you black and blue in your buns? That's sheer stupidity. Why? Because my true nature doesn't quit. Nên có người có thể nói, này thầy ơi, thầy tại sao thầy mà điên như vậy, thầy khùng sao mà thầy ngồi để cho cái bàn tọa nó bầm luôn, bầm tím bầm đen luôn. Thì thầy trả lời đó là tại vì cái bản tính thiệt của thầy nó không bao giờ nó bỏ cuộc. Không có ngu như cái vị tưởng đâu. I'm nurturing that nature, allow it to manifest. Does it make sense? You sit there and you bear it. Mình ngồi đó mình chịu trận. Okay? Do you know that when I first started cái việc bắt đầu mà thầy giảng cái kinh này á, cái người thầy nó ê ẩm. My body is in complete pain. You think and achy all over. Okay? The only thing that's not achy is the top of my head. The rest of it is achy. Cái chỗ duy nhất trong thân thầy mà nó không có đau là cái đỉnh đầu của thầy đó. Còn tất cả nó đều ê ẩm hết. Okay? That's only after one day, 1.5 day. Đó là chưa tới ngày nữa. Yeah. Yes. Yesterday I did only 2.5 hours before I went to bed, and then when I woke up I was hurting all of the body. And why is this hurting the body, the whole body? What? The what? After 2.5 hours meditation I went to bed. Yes. And then when I woke up in the morning, like the whole body was aching, like I was beaten up. Yeah. Yeah. Why is that? I don't know. Maybe somebody beat you when you were sleeping. What do I know? Maybe Vicky was taking it out on you last night. He says, I hate you. Cô nói tối hôm qua tôi ngồi thiền có 2 tiếng rưỡi, xong rồi sáng nay thức dậy một cái người nó ê ẩm hết. Tại sao vậy? Thầy nói sao thầy biết được? Bởi vì thầy cũng biết hết sao? Thầy đoán chắc là tại ngày hôm qua cái cô ngủ chung phòng đó, cô Vicky, bà Vicky đó, bà nổi giận cô này. Were you snoring last night? Ngủ có ngáy không? If you snore, then Vicky probably got upset and beat you up. She was snoring. She's listening in. You better be careful. Yeah. Okay. Stupidity. Mình không thể nào thấy cái sự thật sau khi mình thấy được cái giả của nó. Mình thấy được cái sự thật. If you want to see the truth, you have to see the false first. Why is that? Muốn thấy cái sự thật, cái việc phải thấy cái giả trước. Tại sao như vậy? This is this is a fundamental part of the chanti that I never taught before. Cái này là cái pháp tu thiền thất mà thầy chưa dạy. Năm nay thầy mới dạy. Tại sao như vậy? You have to see the false, phải nhìn thấy cái gì hư giả mà mới thấy được cái chân thật. Tại sao như vậy? Because it is a test of your true nature. Tại vì cái đó là cái thử thách của cái bản tính chân thật của quý vị. Because if you see your false nature, the nature that squirms, chẳng hạn như quý vị thấy cái bản tính hèn nhát của mình. When it hurts, you say, "Oh my God, it hurts too much. I can't take this. Let's quit." Như quý vị nói là cái chân nó đau quá, chịu không nổi đâu. Mình chịu hết sức thôi, mình bỏ cuộc đi. Mình bỏ cuộc đi. That is your false nature. Who is that? You're not listening to my lecture even? Tại sao cái đó là cái bản tính giả của mình, hư giả của mình? Why is that?
Because if your false nature says, this is too much, I can't take it, let's quit. Cái bản tính giả mình nó nói cái này nó khổ quá, cái này nó vô duyên, mình bỏ cuộc. Là cái bản tính giả của mình. Cái đứa nó đòi bỏ cuộc. Remember, the quitter is the false nature. Cái người bỏ cuộc là cái người giả mới bỏ cuộc. Okay? The majority of the people love the false nature, trust the false nature. Tin cái bản tánh giả, không phải thương không, mà tin tưởng cái bản tánh giả. It trusts the false nature. Okay? Then live in the false. Vậy thì sống trong cái giả đi. You choose. It's your choice. I started by using the word test. Tôi dùng cái chữ thử thách. Thử thách cái bản tính mình giả là bản tính thiện. It's a test. It says, it's too much, that's quit. Nó là, cái này nó quá sức mình rồi, mình bỏ cuộc đi. And if you quit, then you indulge in the self-false nature. Và nếu quý vị bỏ cuộc là quý vị đang theo, đang chọn cái bản tính giả. If you don't quit, then what are you choosing? Nếu quý vị không có bỏ cuộc thì quý vị đang chọn cái gì? The true. Quý vị đang chọn cái thật. What happens to the false? Giả nó làm gì? Nó bỏ, nó chạy ngay lập tức. The false will run away right away. He says, it's no place for me here. It quits. Okay? It will run away. That's how you get rid of the false. Bởi vậy, đó là cái bí mật để quý vị, để mà gạt bỏ cái hư giả bằng cách không nghe lời nó thôi. By not listening to it when it says quit. Tại vì nó cái thằng giả đó, bản tính giả của mình á, cái bản tính nó làm như là cuối cùng nó mình bỏ cuộc, mình không nghe lời nó, tức là mình đang đuổi nó đi. Dễ sợ không? Là cái bí mật của thiền đó. That is the secret of Chan. Don't listen to yourself when you try to quit, when you want to quit. You have all the reasons in the world to quit. You still don't quit. You know, your butt is black and blue. You're going to have to go for surgery tomorrow. Okay? You still don't listen. Okay? Then the false nature recedes. It backs out. Cái vì làm như vậy đó, mình ngồi, cái đít nó bầm luôn, bầm tím luôn, đau không thể tưởng được, đau không thể tưởng tượng được, một cách vô duyên lãng xẹt. Mình nhất định nghe, mình chịu bỏ cuộc, thì cái thằng giả nó tự động nó phải rút lui. Where does it say that you can see this, you can see that? Where does it say that you have this, you have that? You don't need those. Those are not good roots. The good roots is to be able to continue so that you get rid of your falseness. Cái thiền căn không phải là cái vị có tiền, cái vị có nhà, cái vị có chùa cho đẹp, có đệ tử cho đông. Cái thiền căn là cái người dám làm để cái thằng giả nó bỏ, nó chạy, để mình gạt cái thằng giả đi, mới gọi là thiền căn. Questions? So why do I see all these people trying to build temple? Bởi vì cái thắc mắc hoài, tại sao có nhiều người xuất gia tu, they wear my garbs, mặc áo như thầy này, spend their time building temples, building disciples. Are those good roots? Mấy thầy, mấy cô mà bỏ thì giờ như thầy này, mặc áo này, cà sa này, mà xây chùa, lấy đệ tử cho nhiều, lấy đồ cúng dường cho nhiều, cái đó phải thiện căn không? Giáo ngồi thiền thất không? Giáo ngồi thiền thất mà không bỏ cuộc không? Mới gọi là thiền căn. So for your sake, for you are present tonight.
If you participate in chanti, endure without giving up, that's good roots. Mà nói tóm lại quý vị nghe, tham gia cái thiền thất này mà không bỏ cuộc mới là thiền căn. Because you'll be faced, will be confronted with all the reasons in your world why you should quit. Tại vì thầy cam đoan quý vị sẽ đương đầu với tất cả những cái lý do trong cuộc đời quý vị để quý vị nên bỏ cuộc. Mà không bỏ cuộc mới gọi là thiền căn. Okay? If you see your false nature and you don't quit, you don't listen to it, ultimately when you listen to your false nature, ultimately it boils down to you stopping, you quitting. Thầy nói cái bí mật cho quý vị nghe này. Cái bạn thính giả quý vị đó, khi mà nó nói quý vị nghe, nó xúi quý vị làm này làm nọ, nó không ngoài ra là khiến quý vị bỏ cuộc, ngừng lại, bỏ cuộc. Không cách nào nó ngoài chừng nữa thôi. Cuối cùng trở lại một cái thôi, ngừng lại đi, đừng có làm nữa. He says stop, don't do it anymore. That's the nature of the false nature. The false nature does everything in its power to make you stop and quit. Cái bản tính giả đó, nó làm tất cả cái khả năng của nó, tất cả bình sinh của nó để khiến cái việc ngừng lại và bỏ cuộc. Để chừng nó thôi. Có một dạng cuối cùng thôi. The final outcome of your false nature is to make you quit. Bản tính giả mình nó bắt mình, nó khiến mình bỏ cuộc. Một mục tiêu duy nhất thôi là bỏ cuộc. So you have plenty of chances to sit there and watch its arguments why you should quit. Tại nên quý vị ngồi đó mà quan sát tất cả những cái hí luận của nó, mấy cái biện luận của nó, tại sao quý vị nên bỏ cuộc. Just like you experience people of the world, giống như quý vị, những cái người mà đã có kinh nghiệm trong cuộc đời đó, lớn tuổi có kinh nghiệm trong cuộc đời, you've seen so many people trying to come and con you. That's why you cannot con anymore. Những người có kinh nghiệm đời, lớn tuổi, đã từng gặp biết bao nhiêu người đã cố ý tới lừa gạt mình rồi, thì làm sao mình bị lừa gạt? Mình thấy hết tất cả, làm sao mình bị lừa gạt được, đúng không? Exact same thing happened in the chanti. You sit there and you listen to your false nature, present its arguments why you should quit. It's so boring. It is so painful. This is nonsense. I have better things to do. My cat needs to be fed. It's going to rain tomorrow in China. Nhìn thấy không? Mình ngồi đó, mình ngồi thiền thất đó, cái thằng giả đó, cái bạn ngạ mình nó nhảy tới, nó nói là nó cho mình đủ cái cớ hết đó để mình bỏ cuộc. Nó nói này chân đau quá này, không cẩn thận đó, là phải đi bác sĩ bây giờ đó. Ok, chân nó dẹo bây giờ đó. Con mình nó đói ở nhà, mình nỡ nào mình ngồi đây. He says your husband is starving at home. How could you be so selfish? Your children are starving to death. No one's looking over them. Who's educating them right now? Okay? They have all the good reasons for you to quit. Nó cho mình đủ thứ lý do để mình bỏ cuộc hết đó. Con mình không ai bỏ bê con mình, bỏ bê chồng mình, bỏ bê mẹ mình. Okay? Bỏ cuộc đi. He says quit. Ultimately. So it comes to you all day, 24 hours a day, and say, these are all the reasons I feel you should quit. Right? Yes? I agree. It sounds like me. Not just you. It's me too. He says, you're old enough already, you've done enough already. These guys are a bunch of ingrates. There's no need to do it for them anymore. Nó tới nó nói với thầy, nó nói thầy làm đủ rồi. Thầy giúp nó đủ rồi, cái tụi vơn nó bạc nghĩa, giúp nó làm cái gì nữa. Ok, thôi đủ rồi thầy ơi, thôi mình đi chơi. Về hưu đi. He says, you should retire, master. You got enough already. Làm đủ rồi. Làm thêm làm cái gì? Nó đâu có biết ơn đâu. Lớn tuổi rồi, cực khổ làm cái gì nữa.
Questions? And if you don't quit, then it's called number 7, vigor. Nếu quý vị không có bỏ cuộc, cái gọi là tinh tấn. As long as you don't quit, it's called vigor. Nếu quý vị không có bỏ cuộc, đó là tinh tấn. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? It says, your full self says, you're so unfilial. Your parents at home, how can you ignore your parents? You're so selfish. Nó tới nó nói là sao mà bất hiếu dữ vậy? Cha mẹ ở nhà đó mà dám mà bỏ tới đây. Sao mà người con sao mà bất hiếu rồi như vậy đó? Ích kỷ quá đi. Thôi đi về đi. Go home. If you practice, you endure all these things, nếu quý vị cứ chịu trần như vậy, then you experience number 8, tranquility. Khi quý vị chịu trần như vậy, chịu trừ cái đau, thì cái nhức mỏi đó, you endure the pain, and the suffering, the aches, then you will experience tranquility. Sẽ thấy được cái cảnh giới của khinh an. After the pain, there is serenity and peace. Sau cái đau đớn, cái đau nhức mỏi, quý vị sẽ thấy được cái khinh an. Someone sitting there and say, how come I didn't see it? Dạ, có người ngồi nói, tại sao tôi chưa thấy khinh an đây? How come? Tại sao chưa thấy nữa? You're not vigorous enough yet. Chưa đủ tinh tấn. Mà đòi thấy ngay. Bần tiện. You just started just one day. You want to have it all right away. I assure you, if you endure it and you don't quit, you will experience tranquility. If you quit, you still torment yourself. Nếu quý vị bỏ cuộc trước, nếu quý vị cứ tiếp tục tự dày vò đấy. Còn nếu không bỏ cuộc, sẽ thấy được cái khinh an. Phải không con ơi? I asked Cô Yin, is that right, Cô Yin? He said, yes. You know how difficult it is to sit 24 hours a day? Quý vị có biết ngồi 24 tiếng đồng hồ nó khó chừng nào không? Cả ngày nó nói thôi bỏ cuộc đó, phải không? Từ sáng tới tối nó bỏ cuộc đi. Đúng không? She says, I ask her, is it true that you sit from the morning to evening and you think of quitting? She says, no. I think it's through your help that she's not even, doesn't even have those thoughts. Okay. Phải ngồi đó mà chịu trần đó. Lúc mà ngồi chịu đựng đó lâu dài mới thấy được cái kinh an. You have to endure it long enough before you experience the tranquility. No one bothers you anymore. No one harasses you anymore. No one torments you anymore up here. Không ai tới quấy rầy quý vị trong cái đầu quý vị nữa. Cái đó là cái kinh an. Okay. There's a sequence. The order here of good truth is very important. Cái thiền căn nó có một cái thứ tự ở trong. Okay. Then number 9, sau mới tới cái số 9, non-laxity, không phóng dật. It means
that you're not being careless or lazy, có nghĩa là không phải là vô ý tứ hoặc là điên, or running wild and being too casual, hoặc là làm quá lố, hoặc là quá bừa bãi. It also means not disobeying rules, có nghĩa là không có tuân theo luật. If you are not lax, then means that you follow the rules. Không phóng dật có nghĩa là cái gì theo cái điều luật. Okay? You could go. I could elaborate on this a lot more for you, but I want to move on. Có thể nói nhiều hơn nữa. Đến ngày nay nói một cái về cái chuyện không phóng dật thôi. Non-laxity. Cái không phóng dật này đó. One aspect of the non-laxity is reflects your deep respect for others who are sharing the same space that you do. Không phóng dật có nghĩa là nó một cái phương diện nó rất giản dị, là quý vị kính trọng những cái người khác đang sống chung với quý vị. Okay? That's why you follow the rules. You do what you're supposed to do. You do what you're told. Bởi vì quý vị mới nghe lời, rồi tuân theo cái điều luật, làm theo những cái luật lệ. Tại mình kính trọng người khác. It's from respect for others. You disobey rules, you can say and justify until you're blue in the face. But I look at you and say, you really have no respect for others. You find excuses not to obey the rules. Cái người mà không tuân theo luật á, là cái người mà thiếu sự kính trọng người khác. Vì cái đủ cớ để mà không kính trọng người khác. This is why in the Chan Ho, bởi vì trong cái thiền đường đó, there are very, very strict order, strict ways of doing things. Thành ra trong cái thiền đường nó có cái cách mà cái luật lệ trong cái thiền đường nó rõ ràng dễ sợ lắm. Okay? To teach you about respect, để dạy cái sự kính trọng người khác. Bell rings. Cuối giờ đóng cái tiếng một cái là hết giờ. Then you stretch your legs. Okay? You stretch your legs until it doesn't hurt anymore. Đấm bóp cho nó bớt đau. Okay? And then you hit the wood fish. You stand up. Nghe gõ mỏ, đứng dậy. You straighten your clothes, đứng dậy. Sửa áo quần là cho thẳng. Okay, make sure you are stable. Đừng đứng vẹo cho té. Okay? You turn facing outside. Xoay mặt ra nhìn chung lại với nhau. You don't look around and say, oh, look at the face. Look at how funny the grimaces. Đừng có nhìn người ta nói cái mặt sao nhăn tới cười dễ sợ vậy. You only face outside. You mind your own business. You straighten your clothes. Make sure everything is tidy. And then the next wood fish, that's when you walk. I know some people who stand up and then they walk right away, and immediately I said I have to hit right away. Okay. Có nhiều người đứng dậy một cái lập tức là bắt đầu bỏ đi, lập tức là thầy lập tức phải gõ cái mỏ, lập tức thôi để phải có cái luật lệ. You don't respect others. Follow the rules. There's certain procedures of doing things. Why? Because it disciplines your mind. Tại sao có luật lệ như vậy? Cái dùng của luật lệ đó là để khiến quý vị biết tôn trọng người khác. You don't listen to your ego says, let's go do this right now. Cái bản ngã, cái vị chứ muốn đi làm ngay lập tức, let's go to the restroom right now, let's go have a cup of tea right now. Đòi đi phòng tắm ngay lập tức, đòi đi uống cái ly trà ngay lập tức. You wait. And back then, if you don't, we beat you up. It's not supposed to be funny. Thời xưa đó, cái vị nghe lời tuân luật như vậy là đánh quý vị chết luôn. Cười khúc khích, vô duyên lãng xẹt. Okay? Now, number 10.
cái thiện căn thứ 10, non-harming. I stress this a lot. Thì nhấn mạnh cái chuyện không hại. Not intentionally hurting others. Không cố ý hại người khác. No matter how wrong they are, dầu có sai đi nữa mình không hại người khác. Number 11, 11. Xả. Denunciation. You can drop it. Can you drop it? Xả được không? Bỏ được không? And this is part of seeing the nature. Cái đây là cái kiến tánh. You see the false. You see your attachment to the false. Quý vị ngồi đó cả ngày, nhìn cái chấp trước, mình chấp vào cái giả của mình có thể xả nó được không? Can you let go of your attachment to the false? Quý vị có thể xả được cái chấp trước và cái giả của mình hay là không? If you are honest and you are willing to let go of the false, attachment to the false, then your true nature appears. Nếu quý vị sẵn sàng, vui vẻ, xả cái giả của mình, thì lúc đó cái bản tính chân thật của mình nó mới ló dạng ra. If on the other hand, you are not willing to let go of your false attachments, your true nature will not manifest. Ngược lại, nếu quý vị mà cứ tiếp tục chấp trước vào những cái hư giả đó, thì cái bản tính chân thật quý vị nó không bao giờ nó ló dạng hết. That is why I repeat. Vì thế, Master Sri Hoa in his six principles, Ngài Tuyên Hóa trong cái lục đại tông chỉ của Ngài, the sixth one, cái tông chỉ thứ 6 đó, he repeats it for your sake. Do not lie. Ngài dạy không được nói dối. Because you lie, you will deny the truth. Tại những cái vị nói dối, tại cái vị chuyên môn phủ nhận cái sự thật. If you deny the truth, you only attach to the false. Là chỉ chụp vào cái giả mà phủ nhận cái sự thật. Sẽ không bao giờ kiến tánh được đâu. You never see the nature. Okay? Any questions? Yes. Is there anything else we can do? Like, let's say we see our false nature that's trying to get us to quit. We just don't listen? Or is there anything else we can do to detach from the false? Câu hỏi là nếu thấy cái bản tính dạ mình nó đòi mình bỏ cuộc, mình làm cái gì? Mình làm được cái gì? What do you think? He says, quit! He doesn't know what he's talking about. Nói là bỏ cuộc đi, ông nó có biết nói tầm bậy tầm bạ không à? Go to the CKTB where they have a 5-week chant. They know what they're doing. Nói bây giờ bỏ cuộc ở đây đi, tới cái Vàng Bậc Thành họ 5 cái tuần thiền thất 5 tuần đó, họ đó họ biết tu thiền thất. Sounds reasonable to me. Quit. Bỏ cuộc đi. What do you do? What do you do? It says quit. Mình làm gì nếu nó là mình bỏ cuộc? What do you do? Wait. You tell it, I quit. Yes, you are right, I quit. After I'm done. Vì trả lời nó, đúng, tôi sẽ bỏ cuộc.
sau khi cái thiền thất này nó xong. I quit when the period is up. Tôi sẽ bỏ cuộc khi mà cái thời khóa này nó xong. Not before. So what else have you got for me? Nói tiếp đi. Có lý do nào khác tôi phải bỏ cuộc nữa không? Tell me, what are the reasons should I quit before this time period is over? Cho tôi lý do nào khác mà tôi phải cần nên bỏ cuộc trước khi cái thời khóa này nó chấm dứt. Quay thử. Have a very civil and polite conversation. Mình nói một cách rất là lịch sự. Còn có lý do nào khác nữa không? That is wisdom. Cái người có trí tuệ sẽ làm như vậy. Whereas the people who are stupid, they say, you're right. Let me quit. Let me stop. Because it makes sense for me to stop now. Cái người mà không có trí tuệ đó. It's so typical of the people who are stupid. They think they know. They know so much. Cái người mà vô minh đó, người không có trí tuệ nghĩ là mình biết. Thành mình có quyền bỏ cuộc. They know, therefore it's okay to quit. It's how sad it is. Okay, now I review all the secrets of Achanti. Now you don't need to practice Achanti anymore. You can quit. Bây giờ thầy đã tiết lộ tất cả những cái bí mật về cái thiền thất. Cái gì không cần tu thiền thất nữa đâu. Bỏ cuộc được rồi đó. You can go home now. So that I can quit. Thành quý vị có thể bỏ cuộc để thầy có thể ngừng lại. Hả? What do you think? Quý vị nghĩ sao? That's a big sigh. Questions? Comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay. 420, slide 420, tấm 420. Subhuti says the people in a Dharma ending age will find it very hard to trust the teachings on this Vajra Sutra. Ngài Tướng Bồ Đề nói rằng trong cái thời mạt Pháp là những cái người trong thời mạt Pháp có khó mà sinh cái lòng tín tâm khi mà nghe cái Pháp này. Why? Because in a Dharma ending age, they're very strong in fighting. They're very sure of themselves. Tại vì trong cái thời mạt Pháp này, ai cũng có rất nhiều cái tự tin. They believe in themselves. They trust only themselves. Họ chỉ tin họ hơn tất cả mọi người khác. They trust themselves more than anyone else. Okay? They specialize, and that's why they love to fight, to prove that point. Bởi vì họ mới thích đấu tranh để họ chứng minh là họ hơn người. They're superior to others. Because they believe that they are right. Họ đấu tranh tại họ tin là họ đúng. And in particular, at the same time that others are wrong. Và họ tin rằng người ta sai lầm. Okay? And finally, they fight because they like to prove that they're right. Cuối cùng, họ muốn đấu tranh là tại vì họ thích đấu tranh là tại vì họ muốn chứng minh là họ đúng. These are the three characteristics of the people who engage in fighting. Cái người mà thích đấu tranh đó, bản tính họ như vậy đó. Three things. Number one, I repeat, number one, they believe they're right. Thứ nhất, họ tin là họ đúng. Number two, they believe others are wrong. Thứ nhì, họ tin là người khác sai. Number three, they want to have the satisfaction of proving that it is the case. Và cuối cùng,
Họ muốn được cái sự thỏa mãn bằng cách được chứng nhận rằng, được công nhận rằng là họ đúng và người ta sai. They want to have the satisfaction of being recognized that they are right and others are wrong. That's why they fight. Okay? And if you engage in fighting, then you find it very difficult to enter the way. Nếu như quý vị thích đấu tranh thì quý vị khó đi vào đạo. What does it mean enter the way? Vào đạo nghĩa là sao? Anyone? 入道是什么意思? Nhập đạo nghĩa là sao? Entering the way, what does it mean? Mr. Zheng, what does entering the way mean? Yes? What does it mean to enter the way? You hear this in the Chinese text and everywhere. What does it mean to enter the way? Yes. Would that be once you first get a glimpse of your true nature? Thấy được cái bản tính mình lần đầu tiên. No. Right. Yes. Starting cultivation, bắt đầu tu. Perhaps. Mm-hmm. Enter the way has many aspects. Nhập đạo có nhiều cái khía cạnh. The one aspect is that it's not consistent with the way. Có nhiều khía cạnh. Cái nhập đạo này, cái ý nghĩa đầu tiên hết đó là nó đi ngược lại cái đạo. If you understand the way, then you don't engage in fighting. Nói cách khác, khi mình hiểu cái đạo, quý vị sẽ không có đấu. Okay? And in particular, you strike up your spirits and fight against yourself, not against others. Okay, tinh thần Phật giáo mình là mình phấn khởi tinh thần tâm thân lên, mình tranh đấu chính mình nhưng mà trên tranh đấu người khác. You fight against yourself, your desire, your urge to quit. Mình tranh đấu cái tư tưởng nó đòi bỏ cuộc, nó đòi để chạy qua chỗ khác. That thought to that, let's go somewhere else. Yeah, let's go to another place. That's a form of quitting, by the way. Okay? You engage all these habits, you don't even realize you're just a quitter. Questions? Ai thắc mắc gì không? Any questions? Yes. How long is the Dharma talk? 2 hours. We're almost done. We'll be done in 25 minutes. Isn't it cute? Yeah. We like it because we don't have to sit for 2 hours. Câu hỏi là cái buổi thuyết pháp này bao lâu? Nó 2 tiếng. I know it's scheduled like Dharma talk like 1 hour, but Sutra lecture is 2 hours, only on Sundays. So you don't want to come on Sundays. Người nào xui mà Chủ nhật tới á, thì sẽ nghe hạn giảng pháp 2 tiếng, ngày thường chỉ 1 tiếng thôi. Okay, so you fight against yourself. Mình tự tranh đấu mình. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Slide 421. Tấm 421. Có một cái vị thầy dạy tịnh độ. There's a Pure Land teacher who got upset
when he was bad mouth. Có một người thầy dạy tịnh độ mà nổi giận khi mà bị mắng nhiếc. So the student reminded him, một người học trò ông mới nói, con là tu như thầy dạy. I've been practicing like you taught us. I do not retaliate and patiently endure it when injustices are done to me. Con không có trả đũa mà kiên nhẫn mà chịu đựng nó khi mà cái chuyện công bằng nó người ta bất công với con. So far so good. People are not fair to me. Okay? I patiently wait, like you told me, until my opponent runs out of bullets. Con kiên nhẫn con đợi cái địch thủ của con nó bắn hoài cho đến khi nó hết đạn thôi. I don't retaliate. Con không có trả đũa. Just as you told us to do. Như thầy đã dạy như vậy. So far so good. So wouldn't it be better that we do not criticize others because it is a better manifestation or mark of no self? Bởi vậy không phải là tốt hơn, không phải tốt hơn là mình không nên mắng nhiếc hoặc là chỉ trích người khác. Tại vì như vậy nó thiệt sự mình mới là vô ngã hay là sao? So basically, the student he says, you talk about non-retaliation or talk about patience. Nói cách khác, như học trò này nói thầy dạy chúng con về cái nhượng, về cái nhẫn. Mà người ta chửi thầy một cái, thầy nổi giận ngay lập tức. But when people criticize you, you get upset. So you still have a mark of a self. Có nghĩa thầy còn cái tướng, còn cái ngã tướng. Đúng không? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Huh? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Đợi tí thầy nói sao? What do you think? You're not doing what you're preaching. Ông thầy này nói mà không làm. Yes? Yes. Mm-hmm. Well, it's kind of hard to evaluate your teacher because he's coming from a different place. You can't really tell your teacher what to do. They may have other reasons why they're doing something like that. Goyin says the teacher is testing you. Ông thầy đang thử mình. Ông này ông nói là người thầy đó, nhưng người thầy có cách làm của người thầy. My answer is there's no self getting angry. Ông thầy trả lời, ông nói là không có thằng ngã nào mà nó đang nổi giận hết á. There's no self who's getting angry. In the teacher? That's what the teacher said. Oh, we just lost the slide. Now it's doing the weird thing again. Well, it's all Danny's fault because he has no opinion. Yes. What? Ông thầy không trả lời đó. Không có ngã nào hết. Làm sao mà ai giận bây giờ? There's no self. The teacher says there's no self who's getting angry. As a child anecdote, là thiền, là câu chuyện thiền.
Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? This is a true story. This is a true child anecdote. Cái này chuyện nó xảy ra thiệt. Questions? Yes. Was the teacher right, or was he just... The teacher simply said, there's no self who's getting angry. You don't get it, do you? Couldn't he say that, and he could either have a self, or he could actually be at the level of having no self? I don't know. That's what the teacher said. You better ask him. I don't know. The student sees a self who's getting angry. The teacher says, there's no self who's getting angry. You deluded. See, the student's projecting himself on the teacher. Do you get it? Teacher says you're projecting. There's no self here. You're projecting yourself. There's no self. The self comes from you, not from the teacher. But isn't it possible, I don't know who this teacher is, isn't it possible that there's a teacher who thinks he's at the level of having no self, and he says something clever like that, but actually he still has a self? Then you're out of luck. Thầy giảng cho biết ông này vẫn chưa hiểu. Thầy nói là cái người học trò đó chưa hiểu, thành người học trò vẫn nhìn thấy cái ngã đang giận. Là cái ngã đó là từ người học trò chứ không phải từ người thầy. Người thầy mới trả lời nó là cái ngã đó là cái ngã của con. Không có ngã nào mà đang giận hết á. Nó không hiểu ráng mà chịu. Thầy nó ngoài tiếp nói vậy chứ lỡ mà ông thầy ông phìa sao? Thì thầy mới nói trả lời nó, nếu mà ông thầy mà phìa thì mày xui quá, ráng mà chịu. Chọn thầy sai ráng mà chịu. You choose the wrong teacher, it's your damn problem. Okay, 422. 422. And why the mark of self is no mark. The mark of others, the mark of living beings, the mark of life are no marks. And why? Those who have relinquished all marks are called Buddhas. 所以者我相即是非相，人相、众生相、寿者相即是非相。何以故？离一切诸相，则名诸佛. Tại vì sao? Ngã tướng tức là phi tướng, nhân tướng, chúng sanh tướng, thọ giả tướng tức là phi tướng. Tại vì sao? Lìa được hết thảy các tướng thì gọi là chư Phật. Okay, 425. No mark. It's very interesting. We lecture this Vajra Sutra during a Chanchi. So I weave the Chanchi principles into the Vajra Sutra. Cái duyên quý vị cũng hay lắm, mà tại vì đang giảng cái kinh Kim Cang trong cái thiền thất này, thành thử dùng cái cơ hội này mà giảng cái pháp thiền thất trong cái kinh Kim Cang này. So it's kind of interesting because I think last year we canceled the Chanchi. Tại vì năm ngoái mình bỏ cái thiền thất, không? Tại cái chuyện lũng củng mình bỏ chuyện thiền thất. Năm ngoái không có phải không? I don't believe we have a Chanchi last year, do we? Did we have a Chanchi? 1 year ago? Yeah. Yeah, we canceled the summer one, but we had one a year ago, didn't we? Did we? I don't remember. Oh, anyway, I didn't feel like explaining deep principles back then. Anyway, no mark. The text here, this Vajra Sutra here, teaches about the concept of no mark. Cái kinh Kim Cang là cái kinh giảng về cái vô tướng. And you keep on hearing this no mark, no mark, no mark everywhere.
Thì quý vị nghe cái vô tướng này hoài, cứ nhắc lui nhắc tới hoài. There's no mark here. Is refers to the unconditioned. Cái vô tướng này có nghĩa là nó vô duyên, không phải vô duyên lãng xẹt, mà vô duyên, mà vô không có cái nhân, vô duyên quả, không có nhân quả, không có cái nhân này. Unconditioned, that marks are empty and are false. Tất cả những cái tướng đó, nó đều là không, đều là giả. What does it mean? All marks are empty and false. Có nghĩa là gì? Nói là cái tất cả tướng nó đều là giả và bổn tính nó là không. Nghĩa là sao? What does it mean? It's very important. Yes. Nghĩa là sao? Go ahead. Well, maybe all these differences and marks and discriminations we see in the world, we're projecting them out because of our thinking mind. We're layering it on top of the world, but they're not real. Every single thought that arises when you meditate are false. I explain this in the context of Chanchi. Thầy giảng cái này trong về cái phương diện của cái thiền thất này. Tất cả những cái gì mà những cái tư tưởng quý vị nó khởi lên trong lúc quý vị ngồi thiền đó, nó đều là giả hết. Recognize them as so. Okay? Anything that arises is false. Tất cả những cái gì nó khởi lên nó đều là giả hết. Anything that arises has marks. Tất cả những cái tư tưởng nó khởi lên nó đều có tướng hết. Right? Đồng ý không? Không có tướng sao quý vị thấy được? If it were without marks, it has no marks. How could you see it? Yes. Can you define what you mean by mark? Doesn't matter. Whatever you can see in your mind, that has a mark. I defined it already. Câu hỏi là thầy định nghĩa cái tướng là gì? Thầy nói thầy định nghĩa rồi sao hỏi làm gì nữa? Tất cả những gì quý vị thấy trong cái đầu quý vị đó, nó đều có tướng hết. Everything you see in your mind perceives has marks. Tất cả những gì quý vị thấy trong cái óc này, nó đều có tướng hết. Agree? It's unreal. It's empty. Nó đều có giả, đều là không có gì hết. Yes. Would you say that everything you see entails a level of thinking, and that the marks are coming from that thinking? Is the thought the root of the marks? Yes. All thoughts have marks. So like if I say I see a Buddha statue in front of me and I'm not thinking about anything, but I still see the mark of a Buddha statue, would you say, well, they're still thinking there, it's just not... Yes, it's still thinking there, yes. Yeah. Nàng nói tất cả những tư tưởng đều có tướng, thì nói đúng. Nhưng nói vậy chứ, vậy nếu mà con thấy cái tượng Phật mà trong óc con không có tư tưởng gì hết á, cái đó có còn tướng không? Cái này đối với con hả? Có còn tướng nhiều lắm. Particularly for you, you have a lot of marks. Okay, no mark here refers to the nature, not manifestation. Cái tướng này, vô tướng này nói về cái bản tính chứ mà nói về cái sự. Yeah. We have a question from Skype from Vicky says, during the sit, if marks arise, is there any purpose in the mark? Vậy đó ngồi thiền mà người ta mà có những cái tướng nó hiện ra thì cái mục tiêu mà cái tướng là gì?
You mark arise when you sit. What is it for? Cái tướng nó hiện ra lúc mình ngồi thiền nó làm gì? Mitra sung. When marks arise during your meditation or when you're walking, what is it for? It has no purpose. It only has purpose to make you fail. The only purpose is to confuse you. Whatever you see is designed to confuse you. Tất cả những cái gì quý vị thấy đó, để mục tiêu nó để khiến quý vị bị mê muội. It's your retribution. Cái đó là cái quả báo của quý vị. Nó hiện ra để nó quý vị trả cái nghiệp vô minh của quý vị. It manifests in order as a retribution for your stupid karmas. Okay? If you're free from your attachments, nếu mà quý vị chặt bỏ những cái chấp trước, and if you truly understand prajna, quý vị thực sự mà hiểu được cái bát nhã, then we see no mark whatsoever. Then thì quý vị sẽ không thấy một cái tướng gì hết đó. Cái người mà học trò mà còn thấy ông thầy nổi giận đó, tại người học trò này chưa thấy được cái bát nhã. So coming back to the prior example, the student who sees the teacher getting angry is because his student hasn't got the prajna yet. You understand? The teacher who understands prajna sees no one getting angry. Còn người thầy mà thấy được cái bát nhã rồi, không có thấy ai nổi giận hết á. Okay? And finally, it's even no mark is non-existent. Ngay cái quan niệm mà không có tướng nó cũng không có luôn nữa. To that teacher. Even that no mark is non-existent. Okay, ai thắc mắc gì không? We have 6 minutes. We can continue or we can give you the last 6 minutes to ask questions. Mình có thể ngừng giảng tiếp hoặc là cho quý vị cái cơ hội để quý vị hỏi. Yes, Shana. When I meditate, my hand and feet are really hot. Yes. You said it's good, so why is it a good thing? Cô này có hỏi, lúc mà thiền tay nó nóng và chân nó nóng, thì cái đó thầy nói là tốt. Cô hỏi tại sao vậy? Because if you keep it up, we might have to cut them off. Then you don't have to worry about them anymore. I was thinking about that and it's extremely painful. I wanted to call it. You just cut it off. There's no more pain there. Yeah. Thầy trả lời là tại vì nếu quý vị cứ để nó nóng như vậy, mình cứ chặt chân chặt tay thì cuối cùng không còn chân tay để mà nóng nữa. Yes? You agree or disagree? You think I was joking? Cái gì tưởng thầy đùa hả? If it's hot, ignore it. That's the equivalent of cutting it off. Tại khi nó nóng á, thì mình cứ làm lơ thì nó có tương đương với là mình chặt nó xong. You drop it. Detaching. Chặt nó không khác gì là mình xả nó hết. You can operate like worldly people when they take a knife, they actually cut it off. That's one way. Có quý vị có thể chặt nó, có nghĩa là quý vị lấy cái dao mà chặt nó ra như người thế gian vậy. Or you can do the Chan way, hoặc là theo cái tinh thần thiền đó. You just drop it. Mình xả nó, mình không coi nó có nữa. We don't look at it as existent anymore. That's equivalent to cutting it off. If you practice this tonight, instead of sleeping, well, we still have 2 hours left. Another session. If it hurts, you look at it and say, who's hurting? If nothing is hurting, it should go away right away, just like that. What? You think it's funny? Tại vì thầy nói như vậy, nếu cái vị mà lúc mà ngồi thiền mà chân nó đau, thầy nói cái chân nào nó đau,
Không có gì nó đau hết, là tự động nó biến mất ngay lập tức, không còn gì hết. I just taught you a way to deal with your pain. Thầy mới dạy quý vị một cách để mà đối phó với cái đau của quý vị. You say you are not real. Quý vị chỉ nhìn nó nói vào mặt nó nói là mày là giả, thì tự động nó biến mất ngay. If you recognize, you say you are false. I don't see any pain. Nó thầy không thấy cái đau, cái gì đau hết đó. How can there be pain? Let me ask you. If in your mind's eye it says I see no one being in pain, how can there be pain? Cái tâm quý vị nói là trong tâm tôi không có ai đau hết á, làm sao có gì đau bây giờ? Very good. Very good. Very good. There's a comment. A very good comment. It says, if I do the way you do, it says, there is no one in pain right now. There must be a little bit of pain, right? Thì có người nói là câu này rất là hay, rất là ý vị. Nói là như thầy nói đó, nếu mà con làm như thầy nói đó, con làm là nói là không có ai đang đau hết đó, thì còn có tí xíu đau chứ phải không thầy? Isn't it still better than a lot of pain? Thầy trả lời là ngay, không phải như vậy hay hơn là nó đau nhiều hả? Đau ít không phải nó lợi hơn là đau nhiều. It's much better than having a lot of pain. That's progress. Nó tiến bộ rồi. Agree? There's real pain, and he says, but no one having pain, and all of a sudden the pain is reduced drastically. That's tremendous progress. What are you complaining about? Đang đau muốn chết, đau điếng, tự nhiên mà nói bây giờ chỉ cái pháp nó không có ai đau hết, mà nó còn đau tí xíu nữa, không phải là dạy xong gần xong rồi hả? Than gì nữa? Vừa phải thôi nhé. I can't do everything for you. Yes. Oh, isn't it possible to, you still see the pain and recognize it, it just doesn't feel like it belongs to anyone? It's almost like an abstract thing. You're crazy. Oh no, hay lắm. This is a good one. This is a real good one. I only remember that happened to me like once. It is really good. This is very good. We should quote this in the China book number 2, Insights. Testimonial. There's a man who says, I'm in great pain, and then I say the pain is not real, and it's like it doesn't belong to me anymore. It's like someone else's pain, right? It's no longer mine. This is cool. This is so cool. I never thought of it like that before. Ông này ông hay lắm. Nói là có một lúc đó ông đau điếng. Cái ông ấy nói là cái đau này là của người khác, không phải của tôi. Mà ông thấy là cái đau nó không còn của ông nữa. Cái đau của người nào đó đó. Hay dễ sợ không? Thầy nói cái này hay, cái này tuyệt vời. Cái pháp này thầy chưa bao giờ nghĩ ra được cái pháp hay như vậy hết. Tại bữa nào thầy sẽ biên trong sách cái sách thiền, cẩm nang thiền thứ 2. You gotta be crazy. The pain is yours. How can it be someone else's? What do you mean, arbitrary or someone? You're crazy. You're imagining things. Well, that's not how I experience it right now, but I remember once having an experience. You had to be crazy at that moment. Ông này không nói có thôi. Everyone's laughing. You agree or you disagree? It's a mental projection. He says, no, it's not mine. It's denial. Jeez, wake up. The pain is more real than you think. Ông này ông điên cái nơi đó. Ông nói là con ngồi ông thiền. Ông thiền cái nó đau quá. Con nói cái đau này không phải của tôi. Thành ra con thấy cái đau của người khác. Tôi nói mày điên có khác, có nạn mà đau người khác được. Tưởng tượng không? Yes. I mean, I do remember having some kind of experience like that, but I'm also thinking of somebody else who was talking about their experience, who was saying that they were looking at this, they were really sick at the time that they were meditating. Just don't go there. Don't go there. Yeah. Okay. You don't want to encourage me. It's craziness. And it's nonsense.
You can't project and say someone else is pain. That's nonsense. That's self-deception. I told you not to go there. It's self-deception. No matter how you slice it, it's self-deception. It's another form of confusion. Don't go there. There's nothing great about it. It's just you're just denying it. You just say, it's not me. I'm not in pain. I'm not in pain. You're crazy or something. When that experience, the pain is no longer bothersome. It's sort of, they're aware of it, but it's not bothersome. Then you're the biggest fool there is on earth. You're supposed to be in pain, and you say, no, I'm not in pain. I can prove it. I'm not in pain whatsoever. You don't find it funny, do you? It's a form of self-denial, that's all. It says, I'm not in pain. It's not Buddhism. Buddhism says the pain is not real. There's a big difference between denying it and saying it's not real. You understand that? Excuse me. It's a big difference. You're just denying it. It's a self-denial. You're just deluding yourself. Whereas it says, this pain is empty, meaning that there's no one in pain. It's a big difference. Thầy mắng cho một trận, tao nói hoài mày cứ nhất định tới đó như thương. Nó đòi nói cho nó tới nơi tới chỗ, thầy chửi một trận, tao nói mày nghe. Mình nói đó, tôi không đau á, là mình đang từ dối, mình nói tôi không có đau, mà cái người khác đau. Cái đó là từ dối, một cái loại mê muội. Còn cái người Phật giáo mà nó ngược lại, nó nói là không có ai đau cả. Nó khác nhau một trời một vực. Nó đem cái đau nó gắn cho cái người khác, nó tưởng tượng người khác, nhưng mà của nó tự lừa gạt nó thôi. Còn Phật giáo mình nói là không có ai đau hết á, nó khác nhiều lắm. Okay. Don't deny yourself. Don't practice self-denial. That's one of the worst kind of delusions there is. Thì nhắc lại cái việc tự gạt mình, lừa gạt mình là một trong những cái vô minh mà lớn nhất. Okay? That's the wrong path. Okay. We stop here tonight. Mình ngừng lại ở đây. Thank you. I think we should transfer the merit. Yeah. Yeah. Let's. Oh no, not again. Okay, let's transfer the virtual. Oh, it hurts. But it's Thomas's hurt, not mine. See, it's gone already. It's not real. No. It's his. There's a difference. I gave it to him. Okay. But it's not me walking. Yeah. Okay. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above,
three will pass below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. All right, thank you. Let's walk about a little bit, and then do our last sit. Đi nhiều một tí, xong mình bắt đầu cái thời khóa cuối cùng của ngày.